Lâm Canh Tân sống cùng bạn gái là Hoa hậu học đường sinh năm 1999. Triệu Lệ Dĩnh vui mừng và nhẹ nhõm. Phùng Tiểu Cương bình luận về Triệu Lệ Dĩnh, kìa cô ấy không phải đang diễn cảnh sinh tồn, mà là đang diễn cảnh sinh tồn, cô ấy phải đối mặt với xe chở rác vào sáng sớm để quay phim, mũi đầy bùn và ho ra máu. Hiện tại, từ một nữ diễn viên chính xuất sắc nhất đạt 2 giải thưởng trở thành nhà sản xuất, cô đã xây dựng một đế chế kinh doanh cả trên sân khấu và hậu trường. Nếu không bị cản trở bởi những vụ bê bối, hành trình của cô chắc chắn sẽ vươn tới những ngôi sao cao hơn. Lâm Canh Tân lại trở thành tâm điểm tìm kiếm, lần này là với bạn gái mới của anh là Thi Thụy Nghi. Đàn ông và phụ nữ đang yêu trông cực kỳ hạnh phúc. Nhưng đúng như dự đoán, Triệu Lệ Dĩnh lại bị cư dân mạng nhắc đến và thậm chí còn bị mắng. Triệu Lệ Dĩnh thực sự cảm thấy nhẹ nhõm khi Lâm Canh Tân có bạn gái trẻ. 01. Lâm Canh Tân sinh năm 1988. Bạn gái tin đồn hiện tại của anh là Thi Thụy Nghi, sinh năm 1999, cao 173cm, vóc dáng cân đối. Ngoại hình ưa nhìn và từng là hoa khôi của trường Đại học Nghệ thuật Nam Kinh. Linh Genshin cao, giàu có và đẹp trai, còn Siri là cô gái hâm mộ nhỏ của Linh Genshin. Biết Lâm Canh Tân thích chơi game, Thi Thụy Nghi thậm chí còn mang theo bên mình một cuốn hướng dẫn chiến lược World of Warcraft chỉ để giúp bạn trai mình tăng cơ hội chiến thắng. Linh Genshin cũng rất tốt với Siri. Người ta kể rằng anh đã từng dành 2 giờ để chọn màu son môi tại quầy chỉ để giúp Siri chọn được một thỏi son phù hợp. Tuy rằng Thi Thụy Nghi không nổi tiếng lắm và cũng không xinh đẹp bằng những người bạn gái trước của Lâm Canh Tân phản bác được điều đó. Ví dụ, Vương Lệ Khôn, một trong những bạn gái tin đồn trước đây của Lâm Canh Tân, đã ngoài 40. Lâm Canh Tân và Sử Thụy Nghi bị paparazzi chụp ảnh đang ăn tối cùng nhau và cùng nhau trở về khu dân cư. Điều này dường như càng khẳng định thêm mối quan hệ của họ. Bách khoa toàn thư Baidu cũng trực tiếp đánh dấu mối quan hệ giữa hai người là người yêu. Tuy nhiên, một số người hâm mộ Triệu Lệ Dĩnh vẫn phàn nàn về Lâm Canh Tân trên mạng. Bởi vì Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh đã được đồn đoán là một cặp đôi từ lâu. Trong Sở Kiều truyện, chính Phú Xin Quy đã khiến người hâm mộ vô cùng xúc động. 5 năm sau, Princess Aren 2 vẫn chưa ra mắt, nhưng Vinito Theres đã được ra mắt. Sự quan tâm của Thẩm Lệ dành cho Hưng Vân trong vở kịch khiến người hâm mộ lại đắm. Họ đóng chung trong phim. Và những người hâm mộ bên ngoài phim cũng bắt đầu tưởng tượng rằng mối quan hệ của họ có gì đó bất thường, nhưng liệu điều này có thực sự đúng không? Bây giờ mối quan hệ mới của Lâm Canh Tân đã được xác nhận, Triệu Lệ Dĩnh hẳn nên thở phào nhẹ nhõm. 02. Trong khi Lâm Canh Tân bận rộn trong chuyện tình cảm với bạn gái trẻ thì Triệu Lệ Dĩnh lại rất bận rộn và nỗ lực hết mình cho sự nghiệp. Bộ phim mới Y Hoa Nắng được ra mắt. Triệu Lệ Dĩnh tích cực hợp tác quảng bá. Doanh thu phòng vé hiện tại của Y Hoa Nắng đã đạt 156 triệu đô la, vượt qua Tình Yêu Thầm Lặng. Ngoài Netra 2 vẫn đứng đầu danh sách. Hoa Nắng là bộ phim mạnh nhất. Nhân vật của Triệu Lệ Dĩnh trong Nghề Hoa Hướng Dương có tên là Cao Nguyệt Tường, một người phụ nữ mạnh mẽ, liên tục bị hiện thực đánh bại nhưng vẫn không chịu cúi đầu. Bị cấy ghép ốc tai điện tử trị giá 200.000 nhân dân tệ, Gao Yuexiang đã làm điều không nên làm và không may bị đưa vào tù. Nhưng cô vẫn từ chối đầu hàng trước những khó khăn và trở ngại trong cuộc sống, và quyết tâm tìm kiếm chút ánh nắng cho riêng mình trong bóng tối. Diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh rất cảm động. Suy cho cùng, Triệu Lệ Dĩnh vẫn luôn là một người làm việc gương mẫu trong ngành giải trí và chưa bao giờ xem nhẹ bất kỳ vai diễn nào. Trong quá trình quay phim Sunny Furlau, Triệu Lệ Dĩnh đã theo dõi một xe chở rác lúc 4 giờ sáng trong 2 tuần để trải nghiệm cảm giác thu gom rác thải. Cô cũng nhất quyết không sử dụng diễn viên đóng thế cho cảnh lở đất, khiến bùn tràn vào khoang mũi và khiến cô ho ra máu. Khi quay điều 20, có một cảnh châm cứu dài 7 phút. Triệu Lệ Dĩnh nhất quyết muốn làm thật. Khi được đạo diễn phát hiện, trên cánh tay cô đã có hơn chục viện,
Triệu Lệ Dĩnh bị kéo vào sa mạc trong cái nóng 40 độ C, để lại những vết máu trên lưng. Với sự tận tụy như vậy, nếu không cô ấy thì còn ai có thể thành công? Ngay cả Phùng Tiểu Cương cũng nói, cô ấy không phải đang biểu diễn sinh tồn, mà là đang biểu diễn trong quá trình sinh tồn. 03. Sau khi Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân gây sốt với Sở Kiều, lần hợp tác thứ hai của họ với Phượng Hoàng Du Lịch vào năm ngoái cũng rất được yêu thích. Không chỉ có cảm giác cặp đôi mạnh mẽ trong phim, họ còn thể hiện tình cảm nhiều lần ngoài đời, bao gồm cả cảnh Triệu Lệ Dĩnh đưa Lâm Canh Tân đi gặp bạn thân, và cảnh Lâm Canh Tân quảng bá cho bộ phim mới Ghi Hoa Hướng Dương của Triệu Lệ Dĩnh. Tuy nhiên, gần đây, các tay săn ảnh đã bắt gặp Lâm Canh Tân đang hẹn hò ngọt ngào với Thời Thụy Nghi, người bước ra từ một chương trình tài năng và đóng vai phụ trong phim Intentional. Về nhà, các tay săn ảnh thậm chí còn đưa tin hai người đang sống chung. Ngay khi tin tức này được công bố, cư dân mạng đã lập tức so sánh Weibo của hai người và phát hiện có tới 15 bức ảnh họ đăng tải trong những năm gần đây là đồ đôi, bao gồm áo đôi, chó cưng giống nhau, vân vân. Và mối quan hệ của họ khá bền chặt. Về vấn đề này, những người hâm mộ chính phú của Phượng Hoàng Du Ký đã vô cùng tức giận và chỉ trích Lâm Canh Tân vì đã có người mình yêu nhưng vẫn tiếp tục dùng Triệu Lệ Dĩnh để thổi phồng chính phú. Linh Genshin và Siri cách nhau 11 tuổi. Vào tháng 10 năm ngoái, Lâm Canh Tân đã bị phát hiện hẹn hò với Siri, người kém anh 11 tuổi. Sử Thụy Nghi từng vào vai học trò chơi bia của Ngô Lỗi trong bộ phim Thời Đại Băng Giá, có sự tham gia của Ngô Lỗi và Triệu Kim Mai. Cô ấy không có nhiều cảnh quay. Các tay săn ảnh đã phát hiện ra Lâm Canh Tân lái xe đi đón Thạch Thụy Nghĩa. Hai người vừa nói chuyện vừa cười đùa suốt trên xe. Trên mặt Lâm Canh Tân nở nụ cười cưng chiều. Còn Sử Thụy Nghi ngồi ở ghế phụ cũng nở nụ cười vô cùng ngọt ngào. Cuối cùng hai người đã trở về cùng một nơi ở và có vẻ như đã bắt đầu sống chung. So sánh dòng thời gian, cư dân mạng phát hiện Lâm Canh Tân từng có mối quan hệ nồng nhiệt với Sử Thụy Nghi từ tháng 10 năm trước, nhưng anh vẫn bị phát hiện có nhiều tương tác mập mờ với Triệu Lệ Dĩnh. Lần gần đây nhất là khi anh tham dự chặng đua xe F1 Thượng Hải vào cuối tháng 3, cố tình mặc áo phông có họa tiết thỏ và mũ bóng chày có họa tiết cáo. Vì Triệu Lệ Dĩnh rất thích thỏ nên khi nhìn thấy họa tiết thỏ, cô ấy sẽ nghĩ ngay đến thỏ. Nhân vật của cô trong bộ phim mới Ghi Hoa Hướng Dương là Bạch Hồ. Chiếc áo phông hiện tình yêu của anh dành cho Triệu Lệ Dĩnh từ xa. Không chỉ vậy, vào cuối tháng 1 năm nay, Lâm Canh Tân còn đang ghi hình cho chương trình Sun Market. Khi được hỏi khi nào anh sẽ hợp tác với Triệu Lệ Dĩnh trong bộ phim mới lần thứ 3, anh trả lời, phải hỏi cô ấy. Tùy thuộc vào việc cô Triệu có đồng ý hay không. Anh ấy luôn mỉm cười trong suốt thời gian nói chuyện, dường như anh ấy thực sự hy vọng hai người có thể tiếp tục hợp tác lần thứ 3. Khiến người hâm mộ chính phú của họ phát cuồng vì họ lại hợp tác với nhau. Nhưng hiện tại, khi anh và Sử Thụy Nghi xuất hiện tin đồn đang sống chung, điều đó có nghĩa là mối quan hệ trước đây của anh và Triệu Lệ Dĩnh có lẽ chỉ là sự cường điệu. Điều này khiến người hâm mộ chính phú của họ khó có thể chấp nhận. Triệu Lệ Dĩnh quá tập trung vào sự nghiệp đến nỗi không còn sức lực để cặp kè với bất kỳ ai khác. Việc được yêu thích như vậy chỉ chứng tỏ diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh rất ấn tượng và khả năng nhập vai của cô ấy rất mạnh mẽ. Cho nên khi thấy có người đăng tin Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh bí mật kết hôn, tôi hoàn toàn không tin. Đây có phải là điều vô lý không? Có người thích bàn tán về Triệu Lệ Dĩnh và Trần Hiểu. Thậm chí có người còn hy vọng Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong sẽ tái hôn. Tất cả đều là chuyện của quá khứ và những bên liên quan chắc chắn biết rõ về chúng hơn bất kỳ ai khác. Hãy nhìn vào thành tích hiện tại của Triệu Lệ Dĩnh, cô đã giành được 2 giải nữ diễn viên chính xuất sắc nhất và bắt đầu tham gia vào hậu trường. Tôi là nhà sản xuất của Hạnh Phúc Muôn Nhà, giám sát của Du Hành cùng Phượng Hoàng, và là nhà sản xuất của Hoa Nắng. Bạn có thể cho tôi biết tôi có xuất sắc hay không?
Triệu Lệ Dĩnh có kỹ năng diễn xuất tuyệt vời trên sân khấu, lại có nguồn lực dồi dào và đã xây dựng vững chắc đế chế kinh doanh của riêng mình. Không có sự quấy rầy của kẻ xấu, Triệu Lệ Dĩnh chắc chắn có thể bay cao hơn và xa hơn.